mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục tin y tế trên website mạng y tế.vn. Lễ an táng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại quê nhà Ninh Bình. Lúc 13 giờ 30 phút ngày 27 tháng 9 năm 2018, đoàn xe đưa linh cữu Chủ tịch nước về đến nơi an táng tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình. Lúc 15 giờ 30 phút, lễ an táng chính thức bắt đầu. 15 giờ, lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại quê nhà kết thúc. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đỡ hai bên linh cữu cùng đưa Chủ tịch nước Trần Đại Quang ra nơi an táng. Đúng 15 giờ 30 phút, Chủ tịch nước sẽ nghỉ yên trong lòng đất mẹ tại xã Quang Thiện, Kim Sơn, Ninh Bình. 15 giờ 7 phút, linh cữu Chủ tịch nước được đưa tới sát khu huyệt mộ. Nhiều bà con lối xóm thân cận đã tới đây để tiễn biệt ông. Theo nguyện vọng của gia đình, được sự tán thành của Bộ Chính trị, Chủ tịch nước được an táng tại mảnh đất quê hương, xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, Ninh Bình. Chủ tịch nước Trần Đại Quang rất quan tâm đến quê hương. Ông thường kêu gọi nhà hảo tâm xây dựng trường lớp, chăm lo công tác khuyến học tại Kim Sơn. Đội nghi lễ đang rước di ảnh Chủ tịch nước tới nơi an táng. Linh cữu Chủ tịch nước được 12 sĩ quan đội tiêu binh đưa tới bên huyệt mộ. Đội nghi lễ cùng các lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã cùng đưa rước linh cữu Chủ tịch nước tới nơi an nghỉ cuối cùng. Nhiều người dân cầm trên tay một nén hương để bày tỏ lòng tri ân với sự quan tâm của Chủ tịch nước với quê hương. Những đóng góp của Chủ tịch nước, từ các công trình phúc lợi tới việc trợ giúp những hoàn cảnh khó khăn, khiến nhiều người cảm kích. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đỡ hai bên linh cữu cùng đưa Chủ tịch nước Trần Đại Quang ra nơi an táng. 14 giờ 26 phút, nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Thị Mỹ Hoa, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đến dự lễ an táng, tiễn đưa Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm về Ninh Bình dự lễ an táng Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Hơn 16 giờ, lễ an táng Chủ tịch nước Trần Đại Quang kết thúc. Chủ tịch nước yên nghỉ trong lòng đất mẹ tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình. Thay mặt ban tổ chức lễ quốc tang và gia quyến, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình thành kính cầu chúc hương hồn Chủ tịch nước Trần Đại Quang an nghỉ vĩnh hằng. 16 giờ 6 phút, trưởng ban tổ chức lễ tang, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình phát biểu lời cảm ơn. Đến thời điểm này, ban tổ chức lễ quốc tang đã cùng gia quyến Chủ tịch nước hoàn thành chu đáo lễ viếng, lễ truy điệu, lễ đưa tang, lễ an táng Chủ tịch nước. Thay mặt ban tổ chức lễ tang và gia quyến, Phó Thủ tướng gửi lời cảm ơn tới các lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các lão thành cách mạng, đại diện các ban, bộ, ngành, địa phương, lực lượng vũ trang nhân dân, các đoàn ngoại giao, bạn bè quốc tế đã gửi lời chia buồn sâu sắc, cũng như tới viếng và đưa tiễn Chủ tịch nước về nơi an nghỉ cuối cùng. Cầu chúc hương hồn Chủ tịch nước Trần Đại Quang an nghỉ vĩnh hằng. Phó Thủ tướng tuyên bố kết thúc lễ an táng. Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình lên phát biểu lời cảm ơn. 16 giờ, ban tổ chức lễ tang tuyên bố 1 phút mặc niệm cuối cùng trước mộ phần Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Các lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân gia quyến đi vòng quanh mộ để nói lời tiễn biệt sau cùng với Chủ tịch nước Trần Đại Quang. 15 giờ 56 phút, đội tiêu binh thực hiện nghi lễ đóng nắp huyệt mộ. Rất nhiều vòng hoa được đắp lên mộ phần Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã an nghỉ trong lòng đất mẹ. Trước mộ phần, các tăng ni, Phật tử tụng kinh, niệm Phật để cầu độ siêu thoát cho anh linh Chủ tịch nước. Nghi thức đắp mộ. 15 giờ 47 phút, từng tiếng chuông ngân vang trong khi đội tiêu binh thực hiện việc đắp huyệt mộ. Người dân xã Kim Sơn kể về tuổi nhỏ của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, là cậu học trò nhà nghèo, sớm mồ côi cha, gầy gò, ngày ngày chân đất tới trường, nhưng thông minh, đĩnh ngộ, luôn đứng đầu lớp. Người dân tại quê nhà vì thế hết sức tự hào về người con ưu tú. Về vị nguyên thủ quốc gia, xuất thân từ gia đình nghèo, thuần nông ở đất Kim Sơn quê mình. 15 giờ 40 phút, đội tiêu binh cẩn trọng hạ linh cữu xuống huyệt mộ. Nghi lễ hạ huyệt hoàn tất, các sĩ quan tiêu binh rời vị trí
để các lãnh đạo Đảng, Nhà nước, gia quyến Chủ tịch nước thả nắm đất đầu tiên xuống mộ. 15 giờ 24 phút, đội nghi lễ vào vị trí chuẩn bị lễ an táng Chủ tịch nước. Hàng chục sĩ quan tiêu binh đứng nghiêm ngắn hai bên linh cữu. Nghe hiệu lệnh, 6 sĩ quan nâng linh cữu lên, 2 người khác rút giá đỡ. Đội tiêu binh trong quân phục trắng nâng linh cữu, di chuyển, hạ xuống cửa huyệt mộ. Quân nhạc tiếp tục cử hành khúc nhạc hồn tử sĩ. Phu nhân Chủ tịch nước bà Nguyễn Thị Hiền cúi đầu, khóc lặng. Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan, Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình Nguyễn Thị Thanh, trưởng ban dân vận Tư Trương Thị Mai cũng nghẹn ngào. Chuẩn bị tiến hành lễ hạ quan. Phu nhân Chủ tịch nước cùng các con, cháu, người thân lặng người trước nghi lễ hạ quan. Các vị lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước trong giây phút tiễn biệt Chủ tịch nước Trần Đại Quang. 15 giờ 17 phút, linh cữu Chủ tịch nước được đưa tới sát bên huyệt mộ để chuẩn bị cho nghi lễ đầu tiên. Ban tổ chức lễ tang mời Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình điều hành nghi lễ. Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho biết, sau nghi lễ truy điệu trọng thể diễn ra tại nhà tang lễ quốc gia, linh cữu Chủ tịch nước đã được đưa về quê hương Ninh Bình, nơi sinh ra và cũng là nơi an nghỉ cuối cùng của ông. Phó Thủ tướng tuyên bố lễ an táng Chủ tịch nước Trần Đại Quang bắt đầu. Hồi chuông lớn được các tăng ni gióng lên bên khu vực thi hành lễ. Trước huyệt mộ, linh cữu Chủ tịch nước đã được đặt cùng nhiều vòng hoa lớn. Lá quốc kỳ phủ trên huyệt mộ đã được gấp gọn gàng. Đứng ở hàng đầu trước huyệt mộ, có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, trưởng ban tổ chức lễ tang, tuyên bố lễ an táng bắt đầu. 15 giờ 7 phút, linh cữu Chủ tịch nước được đưa tới sát khu huyệt mộ. Nhiều bà con lối xóm thân cận đã tới đây để tiễn biệt ông. Theo nguyện vọng của gia đình, được sự tán thành của Bộ Chính trị, Chủ tịch nước được an táng tại mảnh đất quê hương, xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, Ninh Bình. 15 giờ, lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại quê nhà kết thúc. Lãnh đạo Đảng, Nhà nước bắt đầu vào vị trí chuẩn bị thực hiện nghi lễ an táng. Dự lễ an táng Chủ tịch nước có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng, trưởng ban tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng, Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Công an Tô Lâm, trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai, nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa. Tại xóm 13 xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, Ninh Bình, mưa đã tạnh, trời nhiều mây. Mọi công việc chuẩn bị cho lễ an táng Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hoàn tất. Tại khu vực an táng, đoàn quân nhạc cử hành nhạc hồn tử sĩ. Không khí trầm lắng, vì sự ra đi của Chủ tịch nước với người dân xã Quang Thiện quá bất ngờ, bàng hoàng. Chủ tịch nước Trần Đại Quang rất quan tâm đến quê hương. Ông thường kêu gọi nhà hảo tâm xây dựng trường lớp, chăm lo công tác khuyến học tại Kim Sơn. Đội nghi lễ đang rước di ảnh Chủ tịch nước tới nơi an táng. Linh cữu Chủ tịch nước được 12 sĩ quan đội tiêu binh đưa tới bên huyệt mộ. Đội nghi lễ cùng các lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã cùng đưa rước linh cữu Chủ tịch nước tới nơi an nghỉ cuối cùng. Nhiều người dân cầm trên tay một nén hương để bày tỏ lòng tri ân. Với sự quan tâm của Chủ tịch nước với quê hương, những đóng góp của Chủ tịch nước, từ các công trình phúc lợi tới việc trợ giúp những hoàn cảnh khó khăn, khiến nhiều người cảm kích. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đỡ hai bên linh cữu cùng đưa Chủ tịch nước Trần Đại Quang ra nơi an táng. 14 giờ 26, nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Thị Mỹ Hoa, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đến dự lễ an táng, tiễn đưa Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm về Ninh Bình dự lễ an táng Chủ tịch nước Trần Đại Quang. 14 giờ, đại gia tộc nội ngoại Chủ tịch nước vào viếng và dành 1 phút mặc niệm tiễn biệt ông. Đoàn Đảng bộ chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Bình, do bà Nguyễn Thị Thanh, Bí thư tỉnh ủy, là trưởng đoàn dâng hương viếng anh linh Chủ tịch nước. Đoạn đường dẫn vào nơi tổ chức lễ an táng khen đọc người.
13 giờ 46 phút, linh cữu chủ tịch nước được đưa vào trong khu tổ chức lễ tang. Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình dẫn đầu đoàn đưa linh cữu chủ tịch nước vào nơi an nghỉ cuối cùng. Người dân Ninh Bình, đội mưa đứng kín hai bên đường, đón đoàn xe chở linh cữu chủ tịch nước. Ảnh Nguyệt Ánh, Thái Bá Phương Thảo Đức, văn. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.